Cuộc đời rất ngắn, đừng sống quá vất vả. Cuộc sống không có một khuôn mẫu cố định, chỉ cần trong lòng giữ một ngọn đèn sáng. Nếu nụ cười có thể giúp bạn nhẹ lòng, hãy cười thật sảng khoái. Nếu nước mắt có thể giúp bạn xua tan áp lực, hãy để những giọt lệ tuôn rơi. Nếu im lặng là vàng thì chẳng cần phải giải thích. Nếu buông bỏ giúp bạn bước tiếp nhẹ nhàng hơn, hãy thản nhiên mà tiến bước. Cuộc đời không vì thơ mà buồn, cũng chẳng vì đức mà vui. Cuộc sống thanh thản nhất là khi ta mỉm cười trước bão giông, giữ một trái tim bình thản.